Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Thần tượng của La Vân Hy là Hồ Ca, cho nên năm đó cậu ta vì Hồ Ca mà thi đậu vào trường để học chung với thần tượng. Ai ngờ vừa vào trường 1 năm thì Hồ Ca tốt nghiệp, hoàn toàn vụt mất cơ hội. Anh ấy thuộc tuýp người có đời tư rất sạch sẽ từ khi ra mắt đến giờ, vì vậy đối thủ của anh ấy, khi lên bài hát cũng không biết hát gì, chỉ có thể hát về việc anh ấy lùn và gầy mà thôi. Gần đây anh ấy vẫn đang cố gắng tăng cân, chỉ là hiệu quả chưa rõ ràng, ít nhất hãy chờ 1 tháng nữa. La Vân Hy và Vu Mông Lung ở trong giới là quan hệ cạnh tranh. Hai người tiếp xúc nhân vật phim cổ trang rất giống nhau, cách marketing của đoàn đội cũng không khác nhau là mấy. Chẳng qua hiện tại hậu trường của Vu Mông Lung rất mạnh, nhưng La Vân Hy cũng rất nổi tiếng trên thị trường phim truyền hình. Kịch bản tìm đến không ngừng khiến nhiều đồng nghiệp đỏ mắt, những người không biết La Vân Hy chắc chắn sẽ nghĩ rằng La Vân Hy bỗng chốc vụt sáng thành sao, trên thực tế, anh ấy đã có tên trong danh sách sức ảnh hưởng của ngôi sao trong 2 năm liên tiếp, nhiều tác phẩm của anh ấy đã và sắp được phát hành. Anh ấy có thể xem là một trong những nhân vật sẽ vụt lên trong năm 2021. Cụt rất hy vọng Trần Phi Vũ và La Vân Hy có thể bạo trở thành bác quân nhất tiêu thế hệ thứ hai. Đoàn làm phim sắp xếp cho hai người rất nhiều cử chỉ thân mật, hai người không chỉ cùng lên bìa tạp chí mà sắp tới còn tham dự nhiều hoạt động cùng nhau. Sắp tới La Vân Hy và Trần Phi Vũ có thể được kết hợp lên trang bìa của tạp chí Berza. Xét cho cùng, tạp chí Berza thực sự rất giỏi trong việc tìm couple để đưa lên. Cụt dự định phát sóng phim đam mỹ của mình theo 4 mùa, mùa xuân phát sóng Hạo Y Hành, mùa hè là Trương Công Án, mùa thu Sát Phá Lang, mùa đông là Vai Trái Có Bạn. Tình hình là, Hạo Y Hành chưa qua thẩm duyệt, kịch bản tương đối sát nguyên tác có lẽ cần phải chỉnh sửa, sắp xếp phát sóng vào tháng 3 hoặc 4. Bộ phim này hy vọng có thể phát sóng xong trước tháng 7. Bộ phim này vẫn luôn bị đồn là không qua được xét duyệt, nhưng thực tế là phía đầu tư cố ý trì hoãn để edit hậu kỳ cho Trần Giao thêm đất diễn. Sau này đất diễn của Trần Giao sẽ rất nhiều, nhưng lại biện lý do tại phim đam mỹ, hai nam chính diễn quá tình nên khó qua xét duyệt. Đưa bạn một bông hoa đỏ nhỏ, chỉ riêng vé đặt trước đã đột phá 90 triệu, sau 10 ngày công chiếu, doanh thu phòng vé phá 1 tỷ nhân dân tệ. Trở thành bộ phim điện ảnh thứ 75 và là bộ phim đầu tiên của năm 2021 có doanh thu phòng vé vượt 1 tỷ, thành tích này rất cao. Năng lực hiệu triệu phòng vé của Dịch Dương Thiên Tỷ thật lợi hại, hiện tại đã không còn là thời đại lưu lượng là vua, danh tiếng quan trọng hơn so với phòng vé. Tặng bạn một đóa hoa đỏ, nhiều cư dân mạng đi xem về đều tổng kết là một bộ phim điện ảnh ấm áp, khóc nhiều lắm, chúc mừng Thiên Tỷ lại có thêm một tác phẩm tốt nữa. Dịch Dương Thiên Tỷ sau Tặng Em Một Đóa Hoa Hồng Nhỏ chính thức trở thành top 95 không cần nghi ngờ, danh tiếng và thực tích bán vé quá mạnh với sự may mắn của hai bộ phim. Dịch Dương Thiên Tỷ hiện đang có vị trí cao trong giới điện ảnh, nhiều bộ phim hướng tới tranh giải đều cân nhắc tới cậu ấy đầu tiên, sắp tới Dịch Dương Thiên Tỷ sẽ ít tham gia các hoạt động. Lần tới gặp cậu ấy có lẽ là đêm giao thừa, vừa qua Hàn Hồng có khen ngợi 3 đỉnh lưu đó là Dịch Dương Thiên Tỷ, Vương Nhất Bắc, Mạnh Mỹ Kỳ, những ngôi sao này thông minh lắm. Thường chọn khen lưu lượng có danh tiếng tốt, còn kiểu lưu lượng như Dương Siêu Việt thì không dám khen, sợ đạp mìn. Tài nguyên của Thiên Tỷ ngày càng tốt thì càng có nhiều sao nữ đánh tiếng muốn quen biết, thậm chí trắng trợn tìm cách buộc chặt. Lưu Hạo Tồn có danh mưu nữ lang nên lấy được tài nguyên xa xỉ. Lúc trước bàn bạc hợp tác với Chanel và cô ấy cũng sẽ góp mặt trong quảng bá Chanel năm mới. Doanh thu phòng vé Tặng Bạn Một Đóa Hoa Nhỏ màu đỏ tốt, ekip nhân cơ hội dính chặt độ hot của Thiên Tỷ. Marketing một đợt về diễn xuất, Lưu Hạo Tồn rất biết tận dụng cơ hội để gửi tin nhắn WeChat cho Dịch Dương Thiên Tỷ. Có lần cô ấy mời cậu ấy cùng đi ăn để gặp một đạo diễn lớn, nhưng lịch trình của Dịch Dương Thiên Tỷ quá bận rộn nên đã khéo léo từ chối. Về sau, cơ hội tam tiểu hợp thể sẽ ngày càng ít hơn, mặc dù mối quan hệ giữa ba người rất tốt, nhưng tư bản và phe phái đằng sau họ hoàn toàn khác nhau, sau này, họ đều sẽ có sự phát triển riêng và cơ hội hợp thể càng ngày càng ít đi. Sắp tới đây TF Boy ba người sẽ hợp thể biểu diễn ca khúc Ánh Lửa ở chương trình Xuân Vãn của Đài Bắc Kinh. Tấm hình Vương Nhất Bắc chụp cùng Diệu Anna đã là từ mấy năm trước. Chẳng qua gần đây có tin đồn Diệu Anna sẽ bước chân vào giới giải trí nên tin này lại được đồn lên. Quan hệ giữa Diệu Anna và Vương Nhất Bắc đơn giản là quan hệ giữa fan và idol, chưa từng tiếp xúc thân mật cũng không hề liên lạc. Nếu thực sự có qua lại khẳng định Vương Nhất Bắc đã có đại ngôn thương hiệu điện thoại di động rồi. Bản thân Diệu Anna theo đuổi idol cũng rất lý trí, luôn giữ khoảng cách để cảm nhận cảm giác theo đuổi idol. Đối với những người có xuất thân danh môn như Diệu Anna, nếu muốn debut thì gia đình chỉ cần sắp xếp chút là được, không cần tham gia show tuyển tú.
Vương Nhất Bắc hiện tại được CCTV tán thành, sắp tới có thể sẽ có nhiều tài nguyên CCTV đến tay cậu ấy, được phía chính phủ tán thành, thêm làm MC thường trú trong game show trên đài Hồ Nam. Hơn nữa vẫn luôn có tài nguyên phim truyền hình, kẻ cạnh tranh với Vương Nhất Bắc có nhiều đi chăng nữa cũng không có cách nào lấy được tài nguyên trên tay cậu ấy. Cậu ấy sẽ phát triển ổn định một khoảng thời gian dài trong tương lai. Bài hát Hivi của Vương Nhất Bắc lúc mới phát hành đã lên hot search với từ khóa khó nghe. Hầu như nghệ sĩ lưu lượng ra bài hát đều bị lên hot search khó nghe, mọi người có cảm thấy vậy không? Vì vậy về sau nếu gặp mấy chuyện như vậy không cần tức giận làm gì. Chỉ cần chuyên chú vào idol mình là được rồi. Hữu Phỉ không tính là flop bởi vì số liệu và lượt xem vẫn cao, chỉ là danh tiếng chia hai cực, phân hóa rất mạnh. Hơn nữa cảm giác bộ này đem phần lớn chi phí đổ vào tuyên truyền chứ không đặt vào chất lượng. Tiểu thuyết nổi tiếng Tướng Môn Độc Hậu sắp chuyển thể thành phim, có blogger tung tin bộ này sẽ mời Triệu Lệ Dĩnh và Vương Nhất Bắc hợp tác tiếp. Chỉ là fan hai nhà đều tỏ ý không tin tưởng, chỉ tin thông báo chính thức sau khi tin tức bộ này được chuyển thể truyền ra. Không ít nghệ sĩ đều tranh thủ muốn lấy được kịch bản, nhưng Triệu Lệ Dĩnh không có nhiều hứng thú với kịch bản này. Dù sao cô ấy đã diễn khá nhiều vai nữ chủ tương tự thế rồi, tâm thế của cô ấy hiện tại là muốn nhận được kịch bản chất lượng hoặc chính kịch. Thái độ của phía Vương Nhất Bắc thì bình thường, dù sao diễn xuất cậu ấy bình bình nên cũng không dám nhận những vai có tính khiêu chiến. Hai người hợp tác ở Hữu Phỉ rất vui vẻ, cả hai đều chậm nhiệt làm việc chung lâu ngày nên trở thành bạn tốt. Bộ phim Băng Vũ Hỏa của Vương Nhất Bắc đã định nửa cuối tháng 1 phát trên đài Hoa Quả, thành tích bộ phim cậu ta và Triệu Lệ Dĩnh hợp tác chỉ có thể nói là ở mức trung bình. Cách đại bạo vẫn là rất xa, chủ yếu là do các hoạt động ban đầu của đoàn phim chọc tới nhân vật chính, sau đó danh tiếng cũng có phần thiếu hụt. Nhiệt độ của cậu ấy một lượt lại một lượt đạt lên những đỉnh cao mới, tài nguyên thương vụ cũng tăng lên rất nhanh. Gần đây có người cố ý đem Lưu Ly và Hữu Phỉ so sánh với nhau dẫn đến fan hai nhà gây chiến, bởi vì trước mắt mà nói cả tài nguyên, nhân khí của Thành Nghị đều không so được với Vương Nhất Bắc, sẽ không trở thành đối thủ cạnh tranh của Vương Nhất Bắc. Tất nhiên vì lý do gì mà fan ua thì cũng chỉ khiến người qua đường chán ghét, ngoài ra chẳng được lợi ích gì. Sau khi hot nhờ Trần Tình Lệnh, lưu lượng của Vương Nhất Bắc vẫn duy trì vững vàng, số liệu cùng Đại Ngôn đều đóng đâu chắc đấy, không có chút suy tàn. Về việc Tiêu Chiến và Vương Nhất Bắc tái hợp không hẳn là không thể. Hai người họ không công khai bất hòa mặt thế nhưng trong vòng nửa năm tới là không thể, lịch trình của hai bên đã kín đến giữa năm sau rồi. Đến kỳ nghỉ hè sẽ càng bận rộn, Tiêu Chiến có thể coi như thuộc hệ cụt Tension, Vương Nhất Bắc thuộc hệ xoài, Hồ Nam. Cụt và xoài có mối quan hệ hợp tác chiến lược, vì thế cơ hội để hai người hợp tác khẳng định là có. Băng Vũ Hỏa sẽ lên sóng ngày 25 tháng 1, phim gồm 24 tập. Ngày 23 tháng 1 ra mắt phim tại Trường Sa, sau đó tham gia Thiên Thiên Hướng Thượng tuyên truyền phim, Vương Nhất Bắc sẽ có tham gia Xuân Vãn Ương Thị. Khỏi phải nói, Tiêu Chiến đang là ngôi sao hot nhất hiện nay của làng giải trí Hoa ngữ, nhất cử nhất động của anh đều dễ dàng chiếm lĩnh hot search, lần xuất hiện này cũng không ngoại lệ. Theo đó, trong tập 2 của Thành phố Kỳ Diệu, Tiêu Chiến đã trở về thăm quê hương Trùng Khánh của mình, bên cạnh những chia sẻ về kỷ niệm thời thơ ấu. Anh còn vui vẻ trò chuyện cùng người dân quê hương sau 5 năm rời xa, không chỉ tạo nên cảm giác ấm áp, gần gũi. Ngôi sao Trần Tình Lệnh còn khiến nhiều fan hâm mộ phát sốt khi sở hữu nhan sắc không góc chết, nhìn khuôn mặt mộc, làn da mịn màng, ngũ quan tuyệt mỹ của Tiêu Chiến nhiều người trầm trồ. Ở những góc quay cận mặt, làn da của Tiêu Chiến khiến bao cô gái cũng phải ghen tị vì độ mịn màng, tràn đầy sức sống. Tham dự chương trình, ngôi sao Trần Tình Lệnh trở nên giản dị như bao người. Anh không hề cố tình ra vẻ hơn người khi mình đang là minh tinh nổi tiếng, vừa lái xe Tiêu Chiến giới thiệu những khung cảnh bên đường. Anh chàng nhớ lại cuộc sống thời sinh viên học mỹ thuật rồi dừng chân lại một quán ăn ven đường để dùng bữa tối. Tiêu Chiến sử dụng giọng Trùng Khánh để trò chuyện với người dân. Tại đây, nam diễn viên cùng với người dân ngồi quây quần bên nhau uống trà nói chuyện. Tiêu Chiến còn nhận được nhiều lời khen vẻ ngoài sáng sủa, đẹp trai. Tuy nhiên nhiều người bày tỏ nhìn anh chàng khá quen mắt nhưng lại không nhận ra là ai. Khi nhận được sự thắc mắc cũng như lời khen từ người dân, Tiêu Chiến vô cùng khiêm tốn, cho rằng mọi người thấy mình quen là vì bản thân sở hữu gương mặt đại trà. Chính sự khiêm tốn của Tiêu Chiến đã làm dậy sóng Weibo trong đêm 12 tháng 1. Và từ khóa về chủ đề này cũng dễ dàng nhảy vọt lên top 4 hot search. Rất nhiều cư dân mạng và fan hâm mộ đã để lại rất nhiều lời bình luận sau khi nghe thấy lời đánh giá này của Tiêu Chiến. Anh Chiến ơi, thế anh là khuôn mặt đại trà thì mặt của chúng em là gì ạ? Không hổ danh là anh, lúc nào cũng khiêm tốn, dễ thương. Ai có thể nói rằng chiếc nhan sắc này của anh Chiến là đại trà không?
trước không thích Tiêu Chiến nhưng hôm nay chính thức thành fan cứng của anh nhé. Đây không phải lần đầu tiên Tiêu Chiến tự xem thường nhan sắc của mình, trước đó trong một số cuộc phỏng vấn. Khi được hỏi về điểm số tự chấm cho bản thân, Tiêu Chiến chỉ chấm 6 điểm cho gương mặt của mình. Tiêu Chiến tự nhận bản thân có gương mặt đại trà và nhan sắc 6 điểm. Vậy nếu là bạn thì bạn sẽ đánh giá anh chàng này bao nhiêu điểm?